Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đã bao giờ bạn lái xe ô tô mà gặp phải những tình huống éo le, không biết giải quyết như thế nào chưa? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Trong quá trình lái xe, ắt hẳn một số người lơ đãng sẽ giống cô gái này, chạy xe lọt bánh xuống đường mương. Tuy nhiên trong trường hợp dễ, chúng ta có thể kiếm vật chèn như gỗ, gạch để lái chiếc xe lên. Nhưng trong trường hợp như anh chàng này thì còn khó hơn. Khi không có thể nào để chèn cả, nhưng hãy nhìn cách anh chàng này xử lý. Anh ta đã cột dây thừng vào bánh trước, sau đó quấn chặt đầu kia sợi dây vào bánh sau. Dựa vào động lực học, đạp ga khiến sợi dây quay vòng, đồng thời như một bánh răng kéo chiếc xe lên một cách đầy kinh ngạc. Không chỉ một bánh mà nó còn có thể áp dụng nếu như cả hai bánh đều bị lệch khỏi đường. Chỉ cần có thêm bộ dụng cụ nâng đỡ để giúp lòng sợi dây, bạn đã có một pha xử lý đẳng cấp cao. Tuy nhiên, trường hợp không có dây thừng hay công cụ hỗ trợ, nhiều người tài xế vẫn có những cách xử lý vượt ngoài tầm hiểu biết để đưa chiếc xe lên. Có lẽ không phải ai cũng có thể nghĩ ra những cách giải khó đỉnh cao được như vậy. Thậm chí ngay cả xe không đề máy mà họ vẫn có thể xử lý được mà không cần tới gara. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu tiếp về những pha xử lý đẳng cấp ngoài vũ trụ của những tài xế lái xe nhé. Tránh nhau trên đường hẹp. Đường ở Việt Nam hay ở đâu cũng sẽ có những con đường không đủ khoảng không để hai xe đi thoải mái. Như trong video này, hai chiếc xe đối đầu nhau trong con đường nhỏ. Thế nhưng bản tính cố chấp, không ai chịu nhường ai. Thế là họ quyết định đi thẳng, chứ chẳng thèm lui. Cả hai nép sang hai bên đường hết cỡ. Thậm chí chiếc Audi màu đen chỉ chạm có nửa bánh xe trên lề đường. Sơ sót phát là lật ngang ngay. Thế nhưng tay lái cứng đã khiến người tài xế thành công khi hai chiếc xe từ từ lướt qua nhau, với khoảng cách chỉ 1mm với đối phương. Trong một trường hợp khác, người tài xế trong chiếc xe trắng này thậm chí còn leo lên lề, đi xe ngoài đời mà cứ ngỡ là đang đóng phim hành động. Anh ta cho chiếc xe lên lề nghiêng với 45 độ, khoảng cách với xe đối diện cũng sát sao. Sau khi đã vượt qua, đến lúc lùi xuống, người phải nín thở vì khoảng cách độ cao của bánh xe với mặt đường. Nếu không đạt được kỹ năng level vũ trụ, chắc chắn tình huống này chiếc xe phải vào gara thay áo, chứ chẳng thể xuống êm như anh tài này. Xe không nổ máy. Bạn đã từng chạy ô tô mà gặp tình trạng xe không nổ máy bao giờ chưa? Trong khi nhiều dòng xe máy có bàn đạp hỗ trợ đề máy, thì xe hơi chưa bao giờ có chức năng đó. Họ thường sẽ phải chịu cảnh kéo xe về gara. Thế nhưng hãy xem những người tài xế này, có lẽ bạn sẽ có thêm giải pháp cứu nguy cho chiếc xe của mình đấy. Đầu tiên, họ khởi động máy, gạt cần số và kéo phanh tay để đảm bảo an toàn. Đồng thời, quay bánh xe hướng sang phải. Tiếp đến là dùng dụng cụ để nâng gầm xe lên. Một sợi dây thừng sẽ được dùng để cột cố định và quấn vài vòng quanh bánh. Và bước cuối cùng chính là kéo thật mạnh để bánh xe quay tít, tạo điện năng và cho phép khởi động máy.
Tuy nhiên phải chú ý về lực kéo. Nếu quá yếu, sẽ không đủ để xe có thể hoạt động theo cách này. Nếu bạn không tin pha xử lý này, hãy thử nếu gặp phải tình huống tương tự. Và để lại cảm nhận phía dưới bình luận nhé. Quay đầu đường hẹp. Pha quay đầu kinh điển trên con dốc này có lẽ khiến dân tình khóc thét. Bởi thay vì chấp nhận lùi xe xuống một tí để vòng xe dễ dàng, thì anh ta này lại bắt chấp quay luôn trên dốc, khiến chiếc xe chân trong chân ngoài. Và nó cứ quay từng tí một, cho đến khi góc xe đủ thoáng để chạy đi tiếp. Mặc dù anh chàng đã xử lý rất khéo léo, thể hiện trình độ đạp ga của mình ở mức thượng thừa. Nhưng có lẽ mọi người chỉ nên xem tham khảo thôi, chứ đừng bắt chước theo nhé. Mặt khác, nếu so sánh với pha quay đầu trên cầu này thì quả là cao thủ gặp thách đấu. Khi level ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Bình thường, cây cầu chỉ đủ khoảng trống cho một chiếc xe đi qua. Mỗi pha đánh lái và di chuyển chiếc xe, bác tài khiến người xem phải nín thở theo dõi. Bởi bánh xe quá sát thành cầu, chỉ cần một chút sơ sẩy là lọt sông ngay. Nếu mở khóa mà hướng dẫn quay xe mà có người thầy thế này, hàng lớp sẽ cực kỳ đông luôn đấy. Cua xe sai. Không biết người nào đã đưa chiếc xe vào tình huống dở khóc dở cười như thế này. Thay vì đường bằng phẳng thì phía dưới nó lại là phần bờ tường nghiêng. Trong hai bánh xe cứ như chớm trượt xuống dưới. Để đưa nó ra, người tài xế đã tính toán cho xe từ từ di chuyển về trước. Sao cho một chiếc bánh sau vẫn bám vào mặt đường, trong khi chiếc bánh bên kia thì còn đang lơ lửng trong không trung. Và cứ thế với 3 bánh xe di chuyển, chiếc xe cuối cùng cũng có thể thành công vượt qua chướng ngại. Hẳn người tài xế này phải là một tay lái chuyên nghiệp và có thâm niên mới có thể xử lý chiếc xe mượt mà đến thế. Tránh xe trên vách núi. Mình dám cá trong trường hợp hai xe chạm mặt nhau trên vách núi, nhưng khoảng không lại không đủ để đi qua, chắc chắn họ sẽ chọn lùi lại để nhường đường. Chứ hiếm bác tài nào dám thực hiện pha xử lý đẳng cấp như anh tài xế này. Anh ta đã đánh lái cho chiếc xe cua sát vào chiếc xe xanh, bất chấp việc bánh xe trước đã trượt ra khỏi làn đường. Nhiều người chỉ cần đến đây thôi đã sợ xanh mặt, chứ đừng nói là đi tiếp hay lùi lại. Thế nhưng dù chiếc xe đã có dấu hiệu muốn cắm đầu xuống núi, tài xế xe vẫn bình tĩnh, di chuyển lên xuống chiếc xe, canh tạo diện tích và góc cua thích hợp, lái nó qua đoạn cua trước sự ngỡ ngàng của người tài xế còn lại.
Bị vật tránh. Đang dạo quanh trên một đoạn đèo núi, trước mặt đột ngột xuất hiện một tảng đá lớn do sạt lở. Dù cố gắng đẩy, nhưng hòn đá vẫn không di chuyển. Bạn sẽ làm thế nào? Thay vì chờ đợi mỏi mòn trong lúc đội cứu hộ đến, người tài xế này đã có pha xử lý thông minh, giúp mở lối vừa đủ cho xe đi qua. Bước xuống xe, với sợi dây thừng, anh ta buộc nó thật chặt vào tảng đá. Đầu còn lại buộc vào phần mui xe của mình. Tiếp đến, anh bắt đầu cho xe đi lùi, nhưng thay vì lùi thẳng không mang lại kết quả, thì anh lại đánh lái, sử dụng lực quán tính để kéo hòn đá nặng trịch vào lề. Sau đó chỉ việc tháo dây thu về. Trong trường hợp sợi dây bị đá đè lấy ra, thì cũng chỉ cần lùi nhẹ chiếc xe về sau, mọi thứ sẽ được giải quyết ngay. Bạn nghĩ sao về những pha xử lý đỉnh cao này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!